mọi người, ở trên bàn mình là một dòng phím cơ mới của Akko, dòng RF series. Akko nó cho ra cái dòng này với hai phiên bản, một là cái con 3108 RF ở trên bàn mình và còn một phiên bản nữa là 3087 RF. Thật ra nói là sản phẩm mới nhưng mà thực chất thì nó là cái phiên bản được cắt bớt đi một số cái tính năng ở trên những cái dòng phím cao cấp của Akko ấy, để cho ra một cái phiên bản mà có cái mức giá dễ tiếp cận hơn. Ví dụ như các bạn là học sinh, sinh viên hay là người mới tiếp cận với bàn phím cơ ấy, thì các bạn sẽ e ngại khi mà phải bỏ ra một số tiền khá cao để mà sở hữu một con bàn phím cơ, đúng không? Thì cái phiên bản này chính là dành cho các bạn. Video này thì mình sẽ unbox và cùng xem thử là Akko nó đã giữ lại những cái tính năng nào ở trên con 3108 RF này. Còn bây giờ là intro. Cái dòng 30 RF này nó có nhiều cái phiên bản màu lắm. Có màu đen này, màu trắng, màu xanh dương, và như có thêm màu xanh lá nữa. Cái phiên bản mà mình cầm là màu xanh dương này. Nó sẽ kiểu là phối xanh dương nhạt với xanh dương đậm ấy, chứ không phải là một màu. Có thêm một cái tấm top cover đi kèm. Hai hộp đựng phụ kiện. Sợi dây cáp đầu Type-C tới Type-A. Keycap đi kèm sẽ là màu trắng. Một cái keybuller, hai viên pin AA, và một cái receiver. Các bạn có thấy là nó thiếu cái gì không? Nó thiếu cái cây gấp switch, có nghĩa là trên con này sẽ không có hot swap. Đó là phần phụ kiện. Đãi hết một cái bên này. Như các bạn thấy thì layout của con này là full size. Lúc nãy mình có nói cái phiên bản cái dòng series RF ấy, nó sẽ có hai cái phiên bản là 3108. Cái phiên bản 3108 này là phiên bản full size, còn có một phiên bản 3087 nó là tankless. Thì tùy theo nhu cầu mà các bạn chọn. Ví dụ như mà các bạn thích kiểu size mini ấy, thì các bạn có thể chọn phiên bản tankless. Còn nếu như mà các bạn sử dụng nhiều cái cụm phím numpad để làm việc hay là chơi game thì chọn cái phiên bản full size. Layout của con này là đầy đủ 108 phím. Nó có cả hàng phím F, cụm phím numpad, cụm phím home, và có thêm một cái dãy phím media ở phía trên cho các bạn điều chỉnh về âm lượng nữa. Để mình lọc lại cho các bạn xem này. Đây, hàng phím F, cụm phím media, cụm phím số và cụm phím home. Chất build của những cái dòng phím cao cấp nhà Akko á, nó build rất là chắc. Con này 1,5 triệu, khoảng 1,5 triệu, nhưng mà nó build cũng vẫn cứng cáp, y chang như những cái dòng phím cao cấp của nhà Akko luôn. Trên con này mình cũng không thấy là có cái điểm nào là nó bị ọp ẹp hết á. Đúng kiểu là chọi trâu chết. Về chất liệu của keycap thì nó vẫn giữ nguyên chất liệu như những cái con dòng phím cao cấp của Akko là nhựa BBT. Chất liệu nhựa BBT là nó vừa bền mà nó sẽ dùng lâu ấy, nó sẽ không có bị bóng ở cái phần mặt trên á. Vạn vật có thể bị bóng dần theo thời gian, nhưng mà nhựa keycap được làm từ nhựa BBT thì không. Cộng thêm là nó giữ nguyên cái công nghệ in double shot nữa. Ví dụ như các bạn dùng cho tới đời con của các bạn thì chưa chắc là cái chữ trên phím này nó bị mờ đi đâu. Về switch thì Akko là một cái hãng mà nó tự sản xuất switch riêng, chứ nó không có nhập switch từ những cái hãng khác. Và trên cái con phím này nó cũng trang bị cái loại switch mới nhất của nó là Green V3. Lần trước mình có review một cái con bàn phím của Akko sử dụng cái Green V3 này. Mình cũng đã nói là cái V3 thì nó sẽ khác V2 một chút ở cái lò xo đàn hồi ấy, và cái độ đàn hồi của nó sẽ cao hơn một chút. Ở trên con này thì sẽ có hai phiên bản switch cho các bạn chọn là
Green Yellow và Green Blue. Green Yellow như con này là dạng linear, còn Green Blue sẽ là dạng tectal. Nhưng mà con này thì mình thấy là nó cũng không linear lắm đâu, nghe vẫn có tiếng chóc chóc này. Và lúc nãy mình cũng có nói là trên con này sẽ không có hot swap, một tin buồn cho những anh em nào mà thích custom phím. Nhưng mà mình thấy là đâu phải ai cũng thích custom phím đúng không? Ví dụ như mình khi mà mình mua bàn phím về thì mình cũng chỉ để như vậy mà dùng thôi, hay cùng lắm là thay đổi một chút ở cái phần keycard, chứ ít khi mà đụng tới phần switch lắm. Nó chỉ dành cho một bộ phận những cái bạn nào mà có đam mê với việc custom phím, hay là ví dụ như switch của các bạn hư, các bạn muốn thay ấy, thì có thể đem ra nhà hãng bảo hành, hoặc là tới lúc hết bảo hành thì các bạn đổi một con bàn phím khác cũng được luôn rồi. Đa số những cái dòng phím mà cao cấp của Akko ấy thì nó sẽ có 3 kiểu kết nối là có dây, receiver 2.4 và Bluetooth. Thì ở trên cái dòng 3108RF này nó đã cắt bỏ đi cái Bluetooth, nó chỉ còn kết nối có dây và receiver thôi. Đây, cái cục receiver đây. Còn về phần pin thì lúc nãy mình có nói với các bạn ấy là nó sẽ sử dụng là 2 viên pin 3A. Hãng có tặng kèm ở trong hộp cho mình luôn. Khi nào hết thì các bạn chỉ cần đi ra tiệm tìm đúng cái viên pin này bỏ vô. Bây giờ thì các bạn nghe thử cái âm thanh gõ phím của Switch Silent nha. Mình sẽ điểm lại một số những cái tính năng mà Akko đã lược bỏ ở trên con 3108RF này. Không có hot swap, không có Bluetooth, và thay vì là sạc pin trực tiếp từ dây hay là pin liền ấy thì nó đã đổi thành 2 viên pin 3A rồi. Cá nhân mình thấy thì Akko nó đã lược bỏ đi những cái tính năng này thì vẫn có tính hợp lý. Có hơi lấn cấn một chút ở chỗ kết nối Bluetooth ấy, thì các bạn sẽ không kết nối được với những cái thiết bị nào mà nó không có cái đầu cắm tai A. Còn lại thì mọi thứ vẫn ok. Nếu như các bạn quan tâm thì đường link của sản phẩm mình sẽ đặt ở phần mô tả. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye. Bye bye.